Xin chào các bạn. Hy Lạp là một nước cộng hòa thuộc khu vực Nam Âu, nằm ở cực nam của bán đảo Ban Căng, điểm giao giữa ba lục địa, châu Âu, châu Á và châu Phi, với ba mặt tiếp giáp với biển. Phía đông là biển Aegean, phía tây là biển Ionian và phía nam là biển Địa Trung Hải. Trên đất liền, Hy Lạp có chung đường biên giới với Albania, Bắc Macedonia, Bulgaria và Thổ Nhĩ Kỳ. Hiện nay Hy Lạp chỉ có khoảng 10.711.000 người sinh sống trên diện tích 131.990 km². Tuy nhiên, quốc gia này từ lâu đã nổi tiếng khắp thế giới với những câu chuyện thần thoại về các vị thần như thần Zeus, thần Hera, thần Apollo, thần Dionysus hay thần Heracles. Hơn thế nữa, với lịch sử lâu đời của mình, Hy Lạp còn được biết đến là cái nôi của nền văn minh phương Tây, nơi sản sinh ra nền dân chủ, Thế vận hội Olympic và những ngôi đền cổ đại tráng lệ. Ngoài ra, quốc gia này còn được ví như là thiên đường du lịch của thế giới, với đường bờ biển dài nhất lưu vực Địa Trung Hải lên tới 13.676 km và hàng nghìn các hòn đảo lớn nhỏ cùng những cảnh quan thiên nhiên vô cùng độc đáo. Theo một truyền thuyết Hy Lạp kể rằng, Chúa đã phân phối đất đai qua một cái sàng và sử dụng những viên đá còn sót lại để xây dựng nên Hy Lạp. Cho nên đất đai ở đây khá cằn cỗi, với 80% lãnh thổ là đồi núi và có tới 6.000 hòn đảo lớn nhỏ. Đỉnh núi cao nhất Hy Lạp chính là đỉnh Olympus, ở độ cao 2.918 m so với mực nước biển. Theo thần thoại Hy Lạp cổ đại, đây là nơi cư ngụ của 12 vị thần trên đỉnh Olympus và đỉnh núi này cũng trở thành công viên quốc gia đầu tiên ở Hy Lạp. Nhìn chung, lãnh thổ Hy Lạp là một vùng đất của những ngọn núi, với các dãy núi bắt đầu ở phía tây bắc của đất nước và chạy về phía đông nam cho đến khi chúng chìm dưới làn sóng biển. Các đỉnh của những ngọn núi này đã phá vỡ bề mặt biển để tạo thành hàng nghìn hòn đảo, cũng như chia đất liền thành một loạt các thung lũng và đồng bằng nhỏ. Trong đó, dãy Pindus là dãy núi lớn nhất Hy Lạp và nó sở hữu một trong những hẻm núi sâu nhất thế giới, hẻm núi Vikos với độ sâu 1.100 m. Về mặt hành chính, lãnh thổ Hy Lạp được chia thành 13 vùng, tương đương với tỉnh, và một khu tự trị là khu vực núi Athos. Đây là một khu vực dành riêng cho những tù sĩ nam theo chính thống giáo Đông phương và được công nhận là một nước cộng hòa tự trị bán độc lập, có quyền tài phán nhưng thuộc chủ quyền của Hy Lạp. Nơi đây hiện có 20 tù viện thuộc thẩm quyền của Thượng phụ Đại Kết, với hơn 2.000 tù sĩ đến từ Hy Lạp và nhiều quốc gia khác trên thế giới. Về mặt địa lý, lãnh thổ Hy Lạp chủ yếu là đồi núi, xen kẽ các đồng bằng nhỏ hẹp và quần đảo ngoài khơi. Tuy nhiên, do sự phức tạp về mặt địa lý và khí hậu, lãnh thổ Hy Lạp có thể chia thành 6 vùng địa lý khác nhau. Mỗi vùng sẽ có những đặc trưng riêng. Đầu tiên là vùng Athens và Attica. Thủ đô và vùng nội địa của nó nằm trên một bán đảo rộng lớn nối ra biển Aegean và bị chia cắt với phần còn lại của đất nước bởi dãy núi Kateron và Pamita dài 16 km. Attica hiện là nơi sinh sống của khoảng 3.472.000 người, chiếm khoảng 1/3 dân số cả nước. Khu vực này từng nổi tiếng về chất lượng của dầu ô liu được sản xuất tại đây. Tuy nhiên, ngành nông nghiệp tại đây đã gần như bị xóa sổ bởi sự phát triển của cơ sở hạ tầng đô thị, cũng như cơ hội việc làm với mức thu nhập cao hơn ở vùng thủ đô. Vùng Peloponnese, đây là một bán đảo lớn gắn liền với phần lục địa bởi một eo đất rộng gần 6 km ở phía đông bắc, gần thị trấn Corinth. Nhưng hiện nay, giải đất này đã bị kênh Corinth cắt qua, giúp rút ngắn đáng kể hành trình nguy hiểm vòng qua phía nam bán đảo. Địa hình của bán đảo bị chia cắt bởi hai dãy núi dài chạy theo hướng bắc nam và một dãy núi khác chạy theo hướng đông tây, dọc theo bờ biển phía bắc. Vùng núi phía bắc và miền trung có cảnh quan rừng rậm là phổ biến với những hẻm núi hùng vĩ, trong khi phía nam bán đảo chủ yếu là các đồng bằng nhỏ nổi tiếng với những bãi biển đầy cát. Peloponnesus cũng chính là trung tâm của nền văn hóa Hy Lạp cổ đại. Quần đảo Aegean. Các đảo của quần đảo Aegean hầu hết được hình thành từ đá vôi hoặc đá granite, nhưng cũng có một số hòn đảo ở phía nam Dodecanneses hình thành từ đá núi lửa và đá bazan. Mặc dù có rất ít hòn đảo có thể tự cung cấp đủ lượng nước ngầm cho các hoạt động nông nghiệp, khiến tiềm năng nông nghiệp của quần đảo bị hạn chế, nhưng các loại rượu vang được sản xuất tại đây có chất lượng hàng đầu thế giới. Trước khi hoạt động du lịch ra đời, hầu hết người dân tại đây kiếm sống bằng nghề biển, và những ngôi nhà quét vôi trắng ở các làng chài là khung cảnh nguyên mẫu khi người ta nghĩ đến kiến trúc Hy Lạp. Đặc biệt, đảo Crete là nơi sinh ra nền văn minh Mycenaean, một trong những nền văn minh đầu tiên của châu Âu. Trung Hy Lạp và Thessaly. Vùng đồng bằng Thessaly và Boeotia được bao bọc hoàn toàn bởi các dãy núi hùng vĩ và biển Aegean và là những vùng nông nghiệp trù phú nhất ở Hy Lạp. Thessaly là vùng đồng bằng lớn nhất và sản xuất được một lượng đáng kể ngô, gạo, thuốc lá và trái cây, còn Boeotia sản xuất ngũ cốc và bông.
nổi tiếng về gia súc. Epirus, Macedonia và Thrace. Epirus bị chi phối bởi các đỉnh của dãy núi Pindus. Đây là nơi đón nhận hơi ấm thổi từ biển Ionian vào đất liền, khiến khu vực này là vùng ẩm ướt nhất ở Hy Lạp. Dân cư thưa thớt, hẻo lánh nhưng cảnh quan lại hùng vĩ và đẹp đến ngỡ ngàng. Dãy núi Rhodope ở Thrace cũng không hề kém cạnh. Các ngọn núi và thung lũng tại đây phần lớn được bao phủ bởi các khu rừng. Macedonia đặc biệt giàu tài nguyên khoáng sản nhưng cũng là có số lượng lớn gia súc. Đặc điểm đáng chú ý nhất của khu vực này là hồ Prespa rộng 259 km² ở phía tây bắc, được chia sẻ với các quốc gia láng giềng là Albania và Cộng hòa Bắc Macedonia thuộc Nam Tư cũ. Cuối cùng là quần đảo Ionian. Quần đảo này bao gồm 6 hòn đảo lớn nằm dọc theo bờ biển phía tây của Hy Lạp, và về mặt khí hậu, chúng gần với đất liền hơn nhiều so với các đảo ở Aegean, cho nên lượng mưa tại đây cũng tương đối cao và thảm thực vật khá phát triển. Nhìn chung, Hy Lạp có khí hậu địa trung hải điển hình, nhiệt độ trung bình từ 21,1 độ C đến 25 độ C, với mùa hè khô và nóng, nhưng thường được giải tỏa nhờ những đợt gió mạnh vào buổi tối, đặc biệt là ở phía bắc, trên các đảo và vùng ven biển. Tại Athens có thể nóng đến ngột ngạt, nhiệt độ đôi khi lên tới 40 độ C. Mùa đông thì ôn hòa ở miền Nam nhưng lạnh hơn ở miền núi phía Bắc, nhiệt độ thường xuyên xuống 0 độ C và có tuyết rơi. Lượng mưa trung bình hàng năm ở Hy Lạp cũng thay đổi từ 457 mm ở phía đông lên hơn 914 mm ở phía tây và nam. Dân số Hy Lạp phần lớn tập trung ở các khu vực thành thị, đặc biệt là thủ đô Athens với 3.091.000 người và các thành phố lớn khác như Thessaloniki với 825.000 người và Patra với 167.000 người. Cũng như Bồ Đào Nha, Hy Lạp là quốc gia tương đối đồng nhất về mặt ngôn ngữ, với 99% dân số nói tiếng Hy Lạp. Ngôn ngữ này đã được hình thành cách đây hơn 5.000 năm và vẫn được người dân sử dụng cho đến tận bây giờ. Hiến pháp Hy Lạp công nhận chính thống giáo Đông phương là đức tin thịnh hành của đất nước và chiếm tới 90% dân số theo tôn giáo này. Nhưng Hy Lạp cũng đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo cho tất cả mọi người. Theo đó, khoảng 2% dân số theo đạo Hồi và 3% dân số theo đạo Thiên Chúa, số còn lại theo chủ nghĩa vô thần hoặc tôn giáo khác. Vấn đề địa hình hiểm trở của lãnh thổ khiến việc quản lý đất nước từ chính quyền trung ương gặp nhiều khó khăn. Sự khan hiếm đất canh tác kết hợp với giao thông đường bộ kém phát triển cũng cản trở sự phát triển của đất nước, cùng với ảnh hưởng của cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008, khiến Hy Lạp trở thành một trong những nước kém phát triển nhất trong khu vực đồng tiền chung châu Âu. Năm 2020, GDP danh nghĩa của đất nước này đạt 189,26 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người là 17.670 đô la Mỹ, nhưng vẫn gấp 5 lần so với Việt Nam. Tuy nhiên, với địa lý độc đáo, cảnh quan thiên nhiên đa dạng, khí hậu địa trung hải lý tưởng cùng nền văn hóa và tôn giáo lâu đời, tất cả đã giúp Hy Lạp trở thành một điểm đến du lịch nổi tiếng, nằm trong top 20 các quốc gia du lịch hàng đầu thế giới, cụ thể là ở vị trí thứ 13 năm 2019 với 31,3 triệu lượt khách quốc tế, đóng góp 20,35 tỷ đô la Mỹ doanh thu. Điều này góp phần không nhỏ vào sự phát triển kinh tế của đất nước. Nếu bạn có ý định tới Hy Lạp để du lịch thì có thể tham khảo một số gợi ý dưới đây của 5 phút thôi. Santorini thuộc quần đảo Aegean của Hy Lạp. Hòn đảo này hiện đang được đánh giá là một trong những hòn đảo đẹp và lãng mạn nhất trên thế giới. Miệng núi lửa Santorini kết hợp với những sắc đỏ trên bầu trời lúc hoàng hôn sẽ mang đến khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ và kỳ ảo. Cùng với đó là những ngôi nhà quét vôi trắng theo kiểu truyền thống nằm trên rìa các vách đá. Tất cả đã tạo nên một Santorini đẹp như tranh vẽ, điều mà chúng ta sẽ không thể tìm thấy được ở bất kỳ nơi nào khác. Nafpilo. Thị trấn này được định hình qua nhiều thế kỷ bởi nhiều nền văn hóa khác nhau. Đây cũng từng là thủ đô của Hy Lạp. Ngày nay, Nafpilo là sân chơi của giới thượng lưu Athens và là một trong những địa điểm nên đến ở Hy Lạp dành cho những người giàu có và nổi tiếng. Người Ottoman, người Byzantine, người Venice và nhiều đế chế khác đều đã để lại dấu ấn của họ trên đô thị nhỏ ven biển này. Các thành quách và pháo đài nằm rải rác trên các sườn đồi tạo cho Nafpilo một vẻ đẹp quyến rũ khó cưỡng. Knossos, cách thành phố Heraklion của đảo Crete một đoạn ngắn, hoặc đi xe buýt là đến khu du tích Kros của người Minoan. Di tích của thời đại đồ đồng này từng là nơi cư trú của nền văn minh Minoan hùng mạnh thống trị khu vực hơn 5.000 năm trước. Tàn tích của Knossos là những di tích thời đại đồ đồng được bảo tồn tốt nhất trên toàn bộ đất nước Hy Lạp và là một cảnh đẹp đáng kinh ngạc. Chuyến thăm tới đây là một trong những điều hàng đầu nên làm ở Crete. Zakynthos.
Đây là một trong những điểm đẹp nhất của toàn bộ Địa Trung Hải. Nước màu ngọc lam, những bãi biển đầy cát trắng và những vách đá khổng lồ màu trắng như phấn. Tất cả mang đến cho Zakynthos vẻ đẹp đặc trưng của nó. Hòn đảo này cũng là nơi có một trong những địa điểm được chụp ảnh nhiều nhất ở Hy Lạp. Shipwreck Cove còn được gọi là bãi biển Navago. Chỉ riêng điều này đã khiến Zakynthos trở thành một điểm đến phải ghé thăm. Athens chắc chắn là một địa chỉ không thể bỏ qua. Thủ đô của Hy Lạp là sự pha trộn của các di tích cổ đại và các siêu du thuyền cũng như các công trình hiện đại. Tại đây, bạn có thể ghé thăm các địa điểm như làng Plaka, đền Parthenon, Agora cổ đại, đền Erechtheion, đền thờ Zeus, quảng trường Siantama, bảo tàng khảo cổ quốc gia, đỉnh Lycabettus, bảo tàng New Acropolis, vườn quốc gia National Garden. Ngoài ra, Hy Lạp còn có hàng ngàn hòn đảo tuyệt đẹp, những hẻm núi hùng vĩ, bãi biển hoang sơ và vô số di tích lịch sử của nền văn minh loài người. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Hy Lạp, một quốc gia từng là cái nôi của nền văn minh phương Tây. Bạn nghĩ sao về quốc gia này? Hãy chia sẻ cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.